lên bay lên không? Hay là nó chờ tối nó mới lên? Giờ nó đang bơm lên mà anh. Giờ nó đang bơm lên á. Nó đang bay mà anh. Nó chuẩn bị bay á. Bay gì nó đâu cho bay đó, nó phùng lên vậy thôi. Không, bay chứ. Cái cầu mini mà. Nhưng mà bay chứ. Bự nha, chưa có một người lên nha. Ý là nhưng mà vẫn được bay chứ. Nó chuẩn bị bay chứ không phải nó chuẩn bị hạ đâu. Sao? Bay, nó bơm lên mà. Đó, chèm lép thấy không? Bay sao? Đó. Xẹp là xẹp sao anh? Nó đã bơm cái đó là bơm ga đúng không anh? Bơm đủ ga nó mới bay chứ. Cái CO2 gì đó. Nó bơm đủ nó mới bay chứ. Có cháy không anh? Nó có cháy cái đó không? Không, bạc thì không có cháy vậy. Cái tấm nó có cháy cái tấm bạc đó không? Nó về hết rồi. Hồi sáng nó bay cái khác. Cuốn đâu mà cuốn. Nãy nó bung ra mà. Nãy nó bung ra mà. Cái bên kia to kìa. Hồi sáng giờ nó đã thả cái nào đâu mà. Rồi cái kia nó chuẩn bị bung ra nó kìa, thấy không? Cuốn vô không phải chợ. Bung ra cho cuốn đâu mà cuốn. Ủa vậy nếu mà nó hạ xuống thì nó bơm ra vô đó chi vậy? Bơm cái đó vô đó chi vậy? Đó thấy chưa? Nó bay á. Cái gì? Nó bay á anh ơi, không phải nó hạ cái đầu. Sao nó xịt cái gà cái đó lên lửa lên vậy mà sao nó không cháy cái sợi dây là sao ta? Nó cũng không cháy cái bạc luôn. Chống cháy. Cái bự đằng kia nó cũng chuẩn bị bay á chứ không phải là nó hạ đâu, tại vì là bự quá người ta bay người ta phải chuẩn bị. Cái đó chắc có người lên ha. Cái bự bự đó chắc có người lên. Đó, nó chuẩn bị bay đó. Nó thả lên bầu trời. Đó. Nó giữ lại rồi bạn không thấy nó có cọng dây nào đâu. Thả bầu trời. Cọng dây đó. Nó thấy lại cho phấp phới vậy thôi chứ nó không có thả lên bầu trời. Tào lộc. Đó bên kia nó căng lên lại kìa. Bay, nó bay. Em nói người ta sẽ thả thôi. Đó. Vài xíu hết bình ra. Trời ơi, làm cái đó sao cực dữ vậy trời, sao người ta khổ dữ vậy trời. Khổ thiệt chứ. Mà sao cứ ấy hoài vậy? Hơi nó bốc lên á. Vì sao không phục nó một lần? Hay là nó phải theo chiều hướng gió anh? Đó, thấy chưa, nó mới bắt đầu à. Ý. Nó không đủ khí là nó phải.
bay kìa. Bên đây nó bay lên nè anh. Người ta giữ dây ở phía dưới kìa, thấy không? Cái này là bay mini nè, còn cái bên kia mới bự kìa. Không có cái gì hết rồi. Vậy mà cũng không hút lượng người đến đông dữ chứ hả? Lên nó check in, lên check in. Rồi cuối cùng có thả nó bay không? Hay là làm màu? Nhìn chưa, tóm lại là có thả hay không? Hay chỉ làm màu? Tóm lại là có cho bay lên trời hay không? Hay là chỉ phun phun vậy cho đẹp thôi? Hết rồi. Thôi đi về. Về thôi. Đâu có gì đâu. Chắc nó phun lên vậy cho làm màu thôi. Chắc nó phun lên vậy để làm màu thôi. Nhiều rảnh quá. Vậy mà cũng nhiều người tới lắm chứ. Tôi ngủ không rồi vô nữa. Đồ không này lúc mà mới chưa thi xong. Ê, để mình mấy cái này bự lắm mày ơi. Rồi không cái bự này. Chỉ cái này mô hình Nó bự. Vậy bự gì? Ông gốc này của cái hàng nước ngoài. Mà nó là cái mô hình chứ nó không bay đâu. Bay gì đâu mà bay. Cầu nó còn gấp trăm là cái này nó mới bay được, không có đủ. Không phải nó bay thì nó mới đẹp. Nó không làm gì ca sĩ rồi về hát không có động ta. Đó. Ở đây là dự án gì anh? À đúng rồi anh.